Hello cả nhà hello. Welcome back Nhân Phan Cuộc Sống Mỹ một lần nữa. Cảm ơn quý vị ủng hộ channel rất là nhiều nha. Hôm nay mình chia sẻ cây sari nha. Trái gì mà quá trời luôn. Đây nè. Từ gốc lên đọt luôn tới cái ngọn luôn. À, ngay chỗ này đẹp nhất nè. Giống như em nói đó, hôm bữa em quay nó còn xanh, bữa nay nó đỏ rồi nè. Đã không? Đó. Cây sari là cây sari trồng ở Arlington nha. Cái hình em post lên, người ta lấy cái hình cây sari của em, người ta bán cây. Đau lòng không? Bà con cẩn thận mua trên group nha không? Mấy cái đó người ta không có thiệt, người ta ăn cắp hình của mình, người ta bỏ lên, người ta bán. Nhưng mà sự thật là cây này em trồng ở Arlington nha. Năm nào nó cũng vậy. Trái thiệt là nhiều luôn. Cái này chắc mai phải hái rồi. Nó nhiều quá. Bà con ơi, đã không? Cái này là mình trồng. Không phải 1 cây đâu, mà 2 cây, đây 1 cây nữa nè. Cây này thì tương đối ít hơn. Nhưng mà vẫn trái nhiều. 3 cây rồi, 3 cây trái vậy nè. Cây này là cây mẹ nè, cây này chính thức cây của nó nè. Đó, bà con nhìn nè, quá trời luôn. Quá trời quá đất luôn. Đó, cái cây nè. Lịch sử luôn á. Quá trời trái luôn. Con thấy không? Ok, cái clip ngắn này em chia sẻ là cái cây sari của em, nhưng mai bắt đầu hái đó. Quá trời trái luôn, ai ăn sari liên lạc luôn nha. Thấy mê quá, nó đẹp cực kỳ luôn. Thật sự không muốn hái luôn, nó đẹp quá. Như cái nhánh này bà con nhìn thấy không? Đã không? Triệu cây luôn. Nó quằn xuống. Gió thổi đu đưa đu đưa. Ok, cái sari này trồng ở Mỹ nha bà con. Ở Gò Công thì không nói rồi, cây này đặc biệt ở Arlington, Texas em nè. Ok, ở trong khu vườn trái cây của anh Ba Cửa nha. Vườn trái cây Ba Cửa. Wow. Đã không? Trái rồi, trái mọng luôn. Cái trái đỏ đỏ hầm hầm này nãy em ăn thử nó chua lè. Nhưng mà cái này nó chua ngọt mới là đúng chứ, ngọt không cũng chán lắm. Wow. Lớp nhánh nào cũng như nhánh nào quăng hết. Ok, em chia sẻ cái clip cái góc nè, xuống tới góc luôn nè. Đó, bà con nhìn nè, trái dưới góc luôn. Góc cũng bằng bắp tay nha. Nó từ dưới góc lên trên luôn nè, bà con thấy không? Đã hang. Wow. Ok, em xin tổng chào.